Mật phục bắt tội phạm ma túy, bất động khi rắn bỏ qua, rác đổ lên đầu. Để bắt được tội phạm ma túy, phải mật phục cả ngày lẫn đêm, cả lúc trời mưa rét, thậm chí bất động khi thấy rắn bỏ qua hay bị đổ rác lên đầu. Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã ký quyết định khen thưởng thành tích trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đối với Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an quận Bắc Từ Liêm. Chia sẻ về quá trình phá án, Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên cho biết bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 17 giờ ngày 16 tháng 9 năm 2023, chúng tôi phát hiện Mai Xuân Đông, sinh năm 2002, ở Nam Trực, Nam Định, điều khiển xe máy biển kiểm soát 18B2-854XX ở đường Văn Tiến Dũng, phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm nên dừng xe kiểm tra. Quá trình kiểm tra, trong xe máy của Đông có một túi ni lông chứa 50 viên nén hình trái tim màu trắng, nghi là ma túy đựng trong các ống thuốc lá điện tử và hộp giấy. Giám định 50 viên nén nêu trên, công an xác định là ma túy MDMA. Theo Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên, khi đó Đông khai nhận đang là sinh viên và làm nghề xe ôm giao hàng. Đông nhận đơn hàng từ một nam giới ở xã Tân Triều, huyện Thanh Trì để giao cho người sử dụng số thuê bao 09610277XX tại một cổng trường, đại học trên địa bàn xã Phượng Bái, huyện Trường Mỹ. Công an xác định người đưa đơn hàng cho Đông là Lê Văn Hành, sinh năm 2000, ở quận Thanh Khê, Đà Nẵng nên mời về trụ sở để làm việc. Lúc này, Hành khai nhận toàn bộ hành vi bán trái phép chất ma túy và việc thuê Đông đi giao túi đổ bên trong có chứa ma túy như trên. Mở rộng điều tra vụ án, Công an quận Bắc Từ Liêm bắt thêm Trịnh Duy Hùng, sinh năm 1992, ở huyện Trường Mỹ. Sau đó, Công an quận chuyển vụ án đến Công an thành phố Hà Nội điều tra, xử lý theo thẩm quyền. Những chuyện bất ngờ khi mật phục bắt tội phạm ma túy. Chia sẻ về những chuyện xảy ra trong quá trình mật phục bắt tội phạm ma túy, Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên nói để bắt được tội phạm này, nhiều khi các cán bộ, chiến sĩ phải mật phục cả ngày lẫn đêm ở một địa điểm. Nhiệm vụ điều tra, truy bắt tội phạm là công việc phải làm. Chúng tôi không nghĩ để được khen thưởng mà chỉ cố gắng làm tốt công việc của mình. Trong một lần mật phục để bắt giữ tội phạm, Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên hóa thân làm người đánh dậm. Khi bắt được đối tượng Nguyễn Anh Hoa, 30 tuổi, ở Thường Tín, Hà Nội và thu được nhiều ma túy, Hoa nói: "Tôi đã nghi nghi ông đánh dậm sao đùi lại trắng như vậy." Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên kể. Để bắt được Hoa, quá trình mật phục có những thời điểm dùng mình khi rắn bò ngang qua người, nếu động thì đối tượng sẽ trốn mất. Tiếp đến là vụ bắt đối tượng Nguyễn Văn Phương, 32 tuổi, ở quận Bắc Từ Liêm. Khi đó, tôi mật phục giữa hai khe nhà dân lúc trời mưa rét. Có lẽ sau đó là nguồn nước ấm bất ngờ chảy xuống, ngửa mặt lên mới biết trẻ con tè vào mình, nhưng đã mật phục là phải tiếp tục ẩn mình, Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên kể. Cũng trong quá trình bắt đối tượng Phương, có hôm mật phục Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên còn bị người dân đổ cả xô nước rác lên đầu. Theo vị cảnh sát này, nhưng khi đó vẫn phải cố chịu, nếu lộ mình với tội phạm thì bao nhiêu công sức đổ sông, đổ biển hết. Theo Trung tá Nguyễn Đắc Chuyên, tội phạm buôn bán ma túy luôn ẩn mình, tạo vỏ bọc rất kỹ nên phải mật phục, hóa thân mới có thể bắt giữ, thu được vật chứng. Vì thế, quá trình điều tra, xác minh, trinh sát rất vất vả, hóa trang thành nhiều người ở các ngành nghề khác nhau, thậm chí phải mật phục theo dấu đối tượng nhiều ngày.